chọn cuốn bốc lấp chọn cuốn quạt cỏ nguyên trận hứa à món lại nhiều món nếu là trời mà ơi Hào ơi mỏi ơi trời mà đau đầm chưa trời mà mỏi ôi ôi chúng nó chó ôi chó đại ơi ui à có lấp ôi ui à ơi nè bỏ chọp lấp ôi à chúng nó chặt sắt đó là ôi muốn đi đó là ôi muốn đi làm bình mà ôi à nguyên lộn ôi muốn đi mình ấy cầm cò cái mới đi đó là cầm cò cái lồng lôi mà kho mình lông mà lộn đi ui à muốn đi bỏ cái mới là lộn đi ui muốn đi bỏ cái nhiều mới nấu bỏ chọp mà ui ra ơi bàn muối à ôi dạ cái mông hót đó nữa tôi về nhau ui lộn đi mê nào bán liền vô với nha vô bé nó ui dạ cái mông ho nè xả nó vui à nhìn sân à liền nhập tàn vô với nhà to nè to bán vui